萧炎第一个尝试收服3000焰炎火，冲破封印，势必要给封印自己。吸收了一粒玉灵粉尘的萧炎，意外以灵魂火将掀起惊天波澜。Không lâu sau, ở tại bên ngoài đan thành, bầu trời đang trong xanh đột nhiên tối sầm, từng đạo lôi địa không ngừng đánh xuống. Chẳng những vậy, không gian bây giờ còn xuất hiện những vết nứt, dường như tinh vực đang có dấu hiệu đổ sụp. Rất nhanh, vừa khi xuất hiện biến cố, ba người Huyền Không Tử đã ngay lập tức có mặt, bàn tay phóng ra một đạo năng lượng vào quả cầu trước mắt. Sau một hồi, quả cầu năng lượng kia rốt cuộc cũng có dấu hiệu lành lại, thế nhưng đột nhiên không trung lại bắt đầu xuất hiện những vết rách hư không quỷ dị. Ở phía dưới, chứng kiến cảnh tượng này, ba người Thiên Hỏa Tôn giả và Tiểu Y Tiên sắc mặt cũng liền đại biến. Còn Huyền Không Tử nhìn không gian quỷ dị bắt đầu nứt ra, ông quát lớn nói: "Làm lại, cùng nhau kết đại trận." Vừa dứt lời, ba vị cự đầu đan tháp cùng hàng chục vị trưởng lão liền thi triển thủ ấn. Thế nhưng chưa kịp làm gì thì đột nhiên từ cánh cửa tinh vực đột nhiên xuất hiện một con hắc long chui ra, sau đó gầm lên một tiếng thét chói tai nhức óc. Đồng thời trên miệng của nó một luồng năng lượng cũng ngưng tụ lại. Thấy vậy, một vài tên trưởng lão đan tháp sợ hãi liền bỏ chạy mất mật, còn ba vị cự đầu họ vẫn đứng đó, năng lượng bắt đầu ngưng tụ lại trên tay. Chỉ trong nháy mắt, Huyền Không Tử đã động thủ, một quyền khủng bố mang theo ánh tím liền vung ra, chuẩn bị đánh về phía con hắc long trước mắt. Thế nhưng, đúng vào lúc đó, từ trong tinh vực, một thanh âm quen thuộc đột nhiên vang lên. Ngay sau đó, con hắc long kia liền thu lại năng lượng trước mắt mình. Thấy vậy, Huyền Không Tử cũng liền thu tay, ánh mắt kinh ngạc nhìn vào cánh cửa kia. Theo ánh mắt của tất cả mọi người hướng đến, bên trong cánh cửa tinh vực đột nhiên xuất hiện một bóng dáng nam nhân cao gầy mặc trường bào màu đen đi ra, trên mặt hiện ra một nụ cười tỏa nắng, thanh âm vang lên nói: "Ba vị hội trưởng, đã lâu không gặp." Dứt lời, Tiêu Viêm liền đưa tay, sau đó thu lại con hắc long kia vào bên trong người mình. Thấy bóng dáng quen thuộc kia, tất cả đều kinh ngạc đến không nói thành lời, nhất là phía xa, con báo nhỏ Tử Nghiên kích động đến nỗi hết váng lên. Còn bên cạnh, Tiểu Y Tiên và Thiên Hỏa Tôn giả trên nét mặt trở nên rạng rỡ vô cùng. Đứng gần Tiêu Viêm, ba vị cự đầu ngơ ngác hỏi: "Tiêu Viêm, ngươi thật sự còn sống sao? Khí tức này, ngươi đem Tam Thiên Diệt Viêm Hỏa hấp thu rồi sao?" Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ cười đáp: "Huyền lão sẽ không muốn thu lại nó chứ? Nếu ngươi đã đem tai họa kia giải quyết thì ta còn có thể ý kiến gì được đây? Thật lòng, ta cũng không nghĩ ngươi có thể thu phục được Tam Thiên Diệt Viêm Hỏa." Lời ông vừa dứt, phía xa, ba người Tiểu Y Tiên đã liền lao tới bên người Tiêu Viêm, hỏi thăm anh ấy. Đáp lại, Tiểu Y Tiên, Tiêu Viêm nhẹ nhàng nói: "Cảm ơn mọi người, ta không sao. Ta đã nói là hắn nhất định sẽ không sao mà, long ấn của ta không thể nào sai được." Nghe thế, Tiêu Viêm nhẹ xoa đầu con báo rồi nhìn về phía Thiên Hỏa Tôn giả nói: "Thiên Hỏa Tiên bối, khiến mọi người phải lo lắng rồi. Tốc độ tu luyện của người cũng quá kinh khủng đi, cứ như vậy chỉ sợ đột phá đấu tôn cũng không có gì khó khăn." Dứt lời, ông liền đưa mắt nhìn sang Tiểu Y Tiên và nói cho nam nhân kia biết, trong thời gian vừa rồi, Tiểu Y Tiên chính là người lo lắng cho hắn nhất. Nghe vậy, ánh mắt Tiêu Viêm cũng nhìn thoáng qua Tiểu Y Tiên đầy cảm kích, còn nữ nhân kia, nàng e thẹn vội nói: "Tất cả mọi người đều rất lo lắng cho ngươi, về sau đừng nên làm những chuyện nguy hiểm như vậy nữa." Nghe Tiểu Y Tiên nói thế, Tiêu Viêm gật đầu, sau đó hướng quyền về phía ba vị cự đầu chắp quyền nói: "Xin lỗi ba vị vì ta đã tạo thêm rắc rối cho đan tháp. Không sao là tốt rồi, nếu không, ngày sau lão già Dực Trần kia phá vây, nhất định sẽ đến tìm ta đòi người." Nghe tới đây, môi Tiêu Viêm khẽ mím lại, bàn tay đột nhiên nắm chặt. Thấy thế, Huyền Y như hiểu ý nói: "Đây không phải nơi thích hợp, tới đan tháp, ta có chuyện muốn nói với ngươi." Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu, sau đó tất cả cứ thế rời đi khỏi nơi này. Cũng trong lúc đó, ở tại Thiên Minh Tông, lúc này, sau chuyện con trai mất tích và biết Tiêu Viêm vẫn còn sống, cha của Thần Nhàn đã liền tìm tới cái tên Dịch Tu La để tìm hắn tương trợ. Thế nhưng, cái tên kia cũng vô cùng hách dịch, nghe Thần Thiên Nham nhờ cậy ở dưới, hắn chẳng thêm để tâm. Tuy nhiên, khi nghe thấy dị hỏa trên người Tiêu Viêm, hắn ta mới thấy hứng thú, con dao trên tay liền phóng về phía Thần Thiên Nham. Thấy vậy, tên gia hỏa kia giật mình. Tuy nhiên, biết Dịch Tu La chịu ra mặt trả thù cho con trai, lão ta lại vô cùng đắc ý. Trở lại với Tiêu Viêm, không lâu sau tại sảnh lớn, anh ấy cùng những vị cự đầu đã gặp nhau. Ngay lập tức, Huyền Y nhìn Tiêu Viêm nói: "Tiêu Viêm, ta đã cho người đi dò hỏi thì biết được, trong thời gian ngươi mất tích, hồn điện đã chuyển Dực Trần tới một nơi khác. Không biết hiện giờ lão sư đang bị giam giữ ở nơi nào? Có manh mối nhưng chưa xác định được, chúng ta cần thêm một ít thời gian mới có thể xác định chính xác. Ngươi cũng không cần quá lo lắng, hiện tại hồn điện rất cần sự giúp sức của Dực Trần, bọn chúng sẽ không ra tay với hắn đâu." Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ gật đầu rồi liền nói lời cảm tạ với ba vị cự đầu trước mắt. Còn Huyền Không Tử, trước khi Tiêu Viêm rời đi, ông lại nói: "Tiêu Viêm, trong thời gian chờ tin tức, ngươi cứ ở lại đây đi, một khi có tin tức động thủ cũng không muộn, chúng ta chỉ có thể giúp ngươi đến đây thôi. Nếu như đan tháp xuất thủ sẽ chọc giận đến hồn điện, chúng ta không phải là đối thủ của bọn chúng." Nghe được lời này, Tiêu Viêm gật nhẹ đầu, sau đó bàn tay đột nhiên nắm chặt, trong ánh mắt hiện rõ lên một cỗ sát ý. Bất giác, Tiêu Viêm ngẩng đầu, rồi lẩm bẩm nói: "Lão sư, yên tâm đi, một chút nữa thôi, đệ tử sẽ đến cứu ngài."
Thời gian cứ thế qua đi, không lâu sau, Tiêu Viêm cùng Thiên Hỏa Tôn Giả, Tiểu Y Tiên và Tử Nghiên đã cùng nhau có mặt ở bên trong căn phòng nhỏ. Ngay lập tức, Tiêu Viêm liền hỏi thăm tình hình trong thời gian vừa qua. Biết đám người Huyền Minh Tông tới tìm mình, Tiêu Viêm không khỏi nhíu mày. Theo như lời anh ấy, nếu như đám người kia lại tìm đến, vậy thì không cần nương tay. Nghe vậy, mọi người cũng liền gật đầu. Bất chợt, Tiêu Viêm nhìn Tiểu Y Tiên nói: "Ta cảm thấy khí tức của ngươi lại mạnh thêm nữa rồi, ít nhất cũng là tam tinh đấu tôn đỉnh." Đúng vậy, cũng nhờ giải được ách nan độc thể, tốc độ tu luyện của ta tiến bộ không ít. Đâu chỉ là không ít, tốc độ tu luyện thế này, cho dù nhìn khắp cấp bậc đấu tôn cũng rất ít người có thể so sánh được. Thiên Hỏa Tiên Bối cũng vậy, chỉ trong nửa năm ngắn ngủi, ông đã khôi phục đến nhất tinh đấu tôn đỉnh phong, việc lấy lại thực lực trước kia chỉ là thời gian mà thôi. Rất khó, ta khôi phục được như vậy là đã tốt lắm rồi. Cũng không hẳn là như vậy, ta đã có cách để giúp Tiền Bối khôi phục thực lực. Cách ngươi nói là dựa vào đan dược sao? Tiền Bối đã từng nghe qua một loại đan dược có tên là Phục Linh Thanh Đan chưa? Có phải là loại đan dược có thể làm cho thực lực đã bị thụt lùi trở về đỉnh phong hay không? Phục Linh Thanh Đan quả thật có tác dụng này, nhưng nếu Tiền Bối sử dụng, thực lực chỉ có thể khôi phục đến tam tinh đấu tôn mà thôi. Tam tinh sao? Như vậy cũng quá đủ rồi, nhưng đó là đan dược bát phẩm, đâu dễ luyện chế ra. Việc này hãy giao cho ta đi, ngài đã giúp ta rất nhiều, ân tình này cũng nên báo đáp rồi. Tiểu tử cảm ơn ngươi, đại ân này lão phu sẽ ghi nhớ trong lòng. Tiếp theo, ta sẽ bế quan vài ngày, trong thời gian đó, mọi người giúp ta an bài mọi việc. Nghe thế, mọi người liền gật đầu, chỉ có Tử Nghiên, nàng bĩu môi nói, lại bế quan nữa rồi. Thấy vậy, Tiêu Viêm mỉm cười xoa đầu con báo nhỏ một cái. Thời gian qua đi, không lâu sau, ở tại một nơi vắng vẻ, Tiêu Viêm bây giờ đang chăm chỉ luyện tập 3 ấn sau của Đế Ấn Quyết. Chỉ trong ngắn ngủi, không gian nơi này đã tràn ngập ánh sáng xanh huyền bí. Sau đó, một cái thủ ấn cũng liền xuất hiện giữa không trung. Tích tắc qua đi, Tiêu Viêm đã liền đánh nó thẳng về phía trước, phá tan từng quả núi lớn khiến nơi đây rung động ầm ầm. Tuy nhiên, đang trong lúc Tiêu Viêm tu luyện thì Tiểu Y Tiên đã tới và nói cho anh ấy biết đám người Huyền Minh Tông lại tới. Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng liền trở về đan tháp cùng đám người kia tính sổ. Cũng trong lúc đó ở tại đan tháp, Thần Thiên Nham đã dẫn theo một đám người của Huyền Minh Tông và Dịch Tu La đi tới. Ngay lập tức, Khâu lão xuất hiện quát: "Thần tông chủ, người mang theo nhiều người đến đan tháp, muốn làm gì?" "Khâu trưởng lão, con trai ta bỏ mạng trong tay Tiêu Viêm, lão phu nhất quyết phải bắt hắn chôn cùng." "Ta nói rồi, chuyện này ngươi phải đi tìm Mộ Cốt." "Mộ Cốt ta sẽ tính sổ, nhưng Tiêu Viêm chính là người sát hại con ta, chỉ cần giao hắn ra đây, lão phu lập tức rời đi." "Ngươi cho rằng đan tháp là cái gì? Ngươi nói mang người đi là đi sao? Thần Thiên Nam, ngươi còn chưa có tư cách." "Khâu trưởng lão, Huyền Minh Tông cũng là tam tông phụ thuộc vào Thiên Minh Tông, người đứng đầu có thù không thể báo, ngày sau còn ai dám nghe lời Thiên Minh Tông chúng ta?" Ngươi là Thiên Minh Tông, Dịch Trần sao?" "Khâu trưởng lão, việc này cũng xem như là chuyện cá nhân, đan tháp nhúng tay vào có vẻ như không ổn." "Ngươi đang dọa chúng ta sao?" "Khâu trưởng lão, mấy năm gần đây, đan tháp cùng hồn điện đối đầu, Thiên Minh Tông vẫn giữ vị trí trung lập. Bây giờ, nếu chúng ta liên thủ với hồn điện, đan tháp e rằng sẽ không ổn đâu." "Lời nói như vậy, ta khuyên các hạ ít nói ra thì tốt hơn." "Khâu trưởng lão đã nói vậy thì thế này đi, tại hạ muốn khiêu chiến người đã đạt được ngôi vị quán quân của đan hội. Tiêu Viêm bằng hữu, người có thanh danh vang dội như ngươi có dám không?" Lời của hắn vừa dứt thì đột nhiên, từ bên trong không gian bất chợt xuất hiện một cái khe nứt, từ bên trong đó, thân ảnh của Tiêu Viêm cũng liền xuất hiện. Sau đó, anh ấy nhìn tên kia đáp: "Các hạ đã có ý như thế, Tiêu Viêm ta phụng bồi đến cùng." Và liệu rằng trận chiến này ai sẽ chiến thắng? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút vào tuần sau để biết thêm chi tiết nhé. Tập 129 đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.